helpful with each other, or can we be both? Feedback is very important, and today let's see how we can give a positive and constructive feedback to our peers. Okay, there's one more thing the manager are very important and that we did not discuss. It's feedback. Your boss is here to watch you, observe you, and he's more experienced than you, and he's supposed to help you improving yourself by reviewing your performance, be it on every 6 months on the performance review, or even on a day-to-day by giving you advice. So how can we develop ourselves if we don't have a manager? Nếu như mà mình nhìn theo mặt tích cực hơn một chút thì ngày xưa khi mà mình có một manager thì mình chỉ có một người để đưa mình feedback thôi. Tại vì lúc đó thì những cái người khác khi họ làm việc với mình hoặc là những người ở những bộ phận khác thì mình sẽ không có cơ hội để mình hỏi họ rằng là họ nghĩ gì về bản thân của mình, rồi mình có cái gì mình cần phải cải thiện hay không. Thế thì khi mà bây giờ mình có một cái mô hình mới ở Vision á, thì cái hay là nếu mình muốn mình có thể hỏi tất cả những cái người nào mà mình thực sự quan tâm, mình nghĩ ra là họ có thể có những cái đóng góp tích cực cho mình chỉ cần hỏi thì người ta sẽ trả lời cho mình. Vậy thì thay vì ngày xưa mình chỉ có một manager để đưa cho mình những cái đóng góp thì bây giờ mình có thể có 10, có 20 người cùng một lúc giúp cho mình có những cái đóng góp để hoàn thiện hơn. Thế thì về cái việc mà bây giờ để mà mình có thể nhìn một góc độ khác thì là vậy thì những cái người mà họ đưa những cái đóng góp, những cái ý kiến để giúp cho mình khá hơn đó, thì cái việc mà đưa ý kiến và đóng góp đó nó cũng rất quan trọng. Cái cách mà mình đưa cái đóng góp và ý kiến của mình cho một người nào đó để họ có thể cải thiện, để họ có thể hoàn thiện bản thân của mình hơn. Có một số cái nguyên tắc thì thật ra bản thân An cũng không phải là người đưa ra đóng góp ý kiến nó tốt, tại vì thường thì An hơi thẳng thắn quá. Nhưng mà mình có một số cái nguyên tắc, nếu như mình cố gắng mình cải thiện bản thân mình thì cái việc mình đưa ra cái lời khuyên hoặc là những cái đóng góp cho người khác nó sẽ trở nên tốt hơn. Ví dụ như cái thứ nhất là khi mà mình đưa bất kỳ một cái lời khuyên hoặc là một cái suy nghĩ nào của mình cho một người nào đó thì mình cần phải thật ở đây nó tức là nó là open và nó là sincere. Tức là khi mà mình đưa đóng góp một cái ý kiến, ví dụ như bạn ấy thật sự bạn ấy không giỏi về một cái lĩnh vực nào đó, hoặc bạn không giỏi về một kỹ năng nào đó, thì thay vì mình trái lòng để mà mình khiến cho cái quan hệ hai bên tốt đẹp, mình nói là bạn giỏi lắm, bạn rất là tốt, thì cái đó nó không có thật và nó không có tốt cho cái người mà họ nhận được cái feedback, cái ý kiến đó của mình. Thế nên cái nguyên tắc đầu tiên quan trọng nhất là mình phải thật. Thế thì tuy nhiên là khi mà mình thật quá thì đôi khi mình sẽ khiến cho cái người họ nhận cái đóng góp đó của mình họ bị sốc, hoặc là họ bị buồn, hoặc là họ bị họ cảm thấy là họ cảm thấy tiêu cực. Thì con người có một cái nguyên tắc phản xạ gọi là bảo vệ bản thân mình, là khi mà mình nghe một người nó nói là bạn tệ quá hoặc là bạn dở ẹt, thì ngay lập tức mình sẽ có một cái phản xạ mình tự bảo vệ, mình bắt đầu mình chống đối, mình sẽ đưa ra ý kiến, mình nói là tại nó không thích mình, tại nó không có hiểu mình, chứ thực ra mình không có tệ như vậy. Thế thì cái nguyên tắc thứ hai khi mà mình đưa ra bất kỳ một cái ý kiến đóng góp nào cho một người đó, thì thay vì mình nói theo mặt tiêu cực là mình nói bạn không có giỏi cái này, thì mình có thể nói theo mặt tích cực hơn một chút, là mình có thể nói là nếu như bạn cải thiện được cái này thì bạn sẽ làm một cái gì đó. Mình nói ví dụ như nếu như bây giờ mà bạn học tốt tiếng Pháp thì bạn có thể đi qua Pháp để gặp khách hàng của công ty. Thì khi mình nói như vậy nó mang lại một cái cảm xúc tích cực hơn cho cái người họ nghe, tức là họ nghĩ được là ok, thì hiện tại thì đúng là bây giờ mình chưa làm được cái đó, nhưng nếu mình làm được cái đó thì mình sẽ có những cái gì họ sẽ cảm thấy vui hơn, họ sẽ tiếp nhận cái lời đóng góp và nhận xét của mình nó mang tính chất tích cực hơn một chút. Thế thì đó là cái nguyên tắc thứ hai, là khi mình đưa bất kỳ một cái lời nhận xét nào, mình có thể cố gắng mình lồng ghép làm sao để cái lời nhận xét đó của mình nó trở nên dễ chấp nhận hơn, bằng cách mình đưa ra là nếu như bạn làm cái này thì bạn sẽ được cái gì. Và có một cái nguyên tắc cuối cùng, nguyên tắc này thì nó áp dụng cho những cái trường hợp mà khi mà như đã trình bày trước đây, là khi mà một người nào đó và mình có một cái tranh cãi với nhau trên một vấn đề nào đó, thì mình không nên công kích bản thân người đó. Mình không nên nói rằng là vì bạn như thế này hoặc là vì bạn như thế này cho nên là cái chuyện nó mới ra thành như vậy.
mà mình có thể mình thay đổi, mình nói cách, mình chỉ nhìn vào cái sự vật xảy ra, mình nói rằng là vì cái chuyện này nó đã xảy ra như vậy cho nên là tôi nghĩ rằng là nó không có được tốt lắm, vậy thì bây giờ làm sao để trong tương lai nó không có xảy ra chuyện này nữa. Cũng như khi mà một cái bạn, ví dụ như bạn không có làm một cái gì đó cho khách hàng, hoặc là bạn trễ một cái thời hạn với khách hàng, thì thay vì mình nói rằng là tại sao mà bạn vô trách nhiệm quá vậy, thì mình cũng có thể nói rằng là tại sao mà cái lần này mình lại bị trễ vậy, có cách nào để lần sau mình không bị trễ nữa hay không. Thì khi mình nói như vậy thì cái lời mà nhận xét của mình nó sẽ trở nên mang tính chất nó khách quan hơn, và họ có thể dễ dàng đón nhận hơn. Thế thì không phải ai cũng có thể gọi là đưa ra được những cái nhận xét mà nó tốt như vậy ngay từ những cái lần đầu khi mình nhận xét một người. Đặc biệt là người Việt Nam mình thì không có thói quen là nhận xét người khác, hoặc là đưa ra những cái lời đánh giá của mình về người khác. Cho nên là đây là một cái kỹ năng mà mình cần phải học. Thế thì có một cái chuyện rất quan trọng là như đã nói là mình có những cái influencer, những cái người ảnh hưởng, họ rất là quan tâm đến mình, họ có kinh nghiệm hơn, và thật sự là họ hiểu được nhiều hơn một chút so với mình. Thì mình hoàn toàn, khi mình muốn đưa ra một đánh giá nào đó về một bạn đồng nghiệp, hoặc là về một cái người nào đó, thì mình hoàn toàn có thể tham khảo ý kiến của những cái người ảnh hưởng của mình, để khi mà mình đưa ra cái lời nhận xét đó thì nó tốt luôn, nó tốt hơn cho cả hai bên.